Đây, quả này vừa đóng nè. Xe này vừa đóng rồi. Chắc chở được tầm hơn chục tấn, hơn chở được mấy chục chuyến rồi em. Xe này 2 chuyến ở đường 11 12 thôi. Đây, vừa đóng xong chở được hơn chục chuyến. Xe lốp này 13.628. Trước là 816 nhé. Đây. Lốp sau của nó là 825/20 này. Đấy, cầu số 5 tấn này. Cầu to kinh khủng. Còn 2 xe đang bốc ở trong kia nữa. Chưa ra, xe này vết gỗ đi trước. Đây, một con đang đứng ở đây đợi bốc này. Đây, đều on 345, cả ba con là đều 345 nha. Tám 16 đây. Lúc này 13628 rồi. Lúc này cũng là 825/20 nhé. Đây một xe đang bốc ở bên kia. Bắn siêu luôn. Cuộc hứng này luôn rất đau đấy. Đây bây giờ xe dưới này cũng chưa đầy. Và xe này chưa đầy nó lại lùi vào bốc cái số vườn đấy nhá. Để con bên kia bốc củi. Lùi đi khá xa đấy. Xe của bạn nó 6 rồi không thấy gì. Không nhìn được đằng sau.
khó lùi, gỗ dài quá. Mua hẹp bốc tạt xài đi, bốc lục chủ ha. Bốc lục chủ ha, mua hẹp bốc tạt xài đi. Bốc tạt xài. Cắm vào lên đó. Để cứ không xa nhớ ta không ta nhớ nhà nó đây. Có lùi quá, bây giờ phải đánh đi sang con kia không mới lùi nhẹ một tí vào mới lùi được. Phải đi sang xuống con kia đây. Lùi không thấy cái gì cả, khó lùi. Quay đầu tay là gì à? Quay. Để phải xăng xe này xuống, xe sang xe bên dưới lên trên nhé. Một tí quay đầu lại vào bốc trong kia ra, ít quá không đủ 3 xe. Nháng không? Sang thật sang không? Đúng không? Nặng mà nhấc luôn nhấc luôn. Cây này sao? Dễ canh tư. Dễ cây thử dễ qua thử tẩy vô. Đi tới mùa luôn. Dạ thử qua có mùa là. Cố. Ấy có ua để ua lên để chụp bán đây này.
muốn ra đi làm lại mua ạ bao tô một tiếng hả? Em muốn đó hả? làm rồi bao tô một tiếng mua ạ Khó khăn là nó hảo ba mày bắt thế tao hảo lư câu tạc á
Lùi đi thôi bà. Không bảo không quay được thì chắc lùi đi thôi. La. Rồi. Được không? Được mà. Tưởng như cá chú này lấy lâu. Ui dồi ôi, cứng thân. Ai bảo cứ mua xe to khó chưa? Thấy cái khổ của xe to chưa? Hả? Tôi nhớ cá chú mua, tôi nhớ tăng hơi à. Cứ như xe anh thì chỗ này một đỏ ăn ngay. Cứ thích mua xe to đi. Anh nào thích mua xe to vào xem xong rồi hắn mua. Cái này ngày xưa bảo xe của nó cũng hơi ngắn ấy. Hay là có chở ba tô. Cái này cả cái này là chỉ thôi mẹ chỉ moi để nào. 3m2 quay được. 30 mấy? 34 à? 3m dưới cả sắt. Cái ở mua hàng là lùi lắm.